chào tất cả các bạn, mình là Moon. Theo như tiêu đề ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime basic nhé. Đây là những nguyên liệu mà mình cần nè. Đầu tiên thì mình sẽ cho keo sữa vào. Các bạn cho một lượng keo sữa tùy thích nhé. Mình sử dụng loại keo sữa ATM. Bây giờ thì mình sẽ cho nước vào. Lượng nước thì các bạn có thể cho bằng 1/3 lượng keo nhé. Còn nếu các bạn thích những cái slime đặc thì các bạn không cần cho nước cũng được. Bây giờ thì mình sẽ cho kem cà rau vào nhé. Tiếp theo thì mình sẽ cho một ít xà phòng rửa tay vào. Các bạn cũng có thể không cần cho vào cũng được nhé. Còn mình thì mình thích cho vào để mà cái slime nó sẽ phồng lên ấy, phồng hơn. Và một ít lotion đấy nhé. Và các bạn khuấy đều. Các bạn có thể bỏ thêm một chút dầu em bé vào để mà cái slime thêm bóng nhé. Mình thì không có cho nên là mình sẽ không bỏ vào nhé. Bây giờ thì mình sẽ cho một ít màu vào. Mình chọn màu hồng nhé. Các bạn cũng có thể chọn những màu khác để trang trí cái slime của các bạn thêm rực rỡ hơn. Cuối cùng thì mình sẽ cho activator vào nhé. Cái acti của mình thì mình pha nó hơi bị lỏng á, cho nên là mình sẽ cho nhiều một chút. Còn nếu các bạn không chắc chắn á, thì các bạn có thể cho một chút vào rồi xong rồi khuấy đều lên, tránh là cho nhiều quá thì nó sẽ bị cứng slime nha. Sau đó các bạn lấy slime ra và nhồi bằng tay nhé. Các bạn cứ nhồi thì sau này slime này sẽ rất là bông và rất là mịn luôn. Mình biết là nhiều bạn sẽ cảm thấy cái cảnh tượng này rất là ghê, nhưng mà mình nhìn là mình còn thấy gớm nữa. Cho nên là các bạn cứ nhồi đi ha. Nhồi đi thì slime sau này sẽ chơi rất là tuyệt luôn. Và đây là thành quả của mình đã để slime này sau một đêm rồi nhé. Slime này nó không có được bóng lắm tại vì mình không có bỏ baby oil vào. Nếu mà các bạn bỏ baby oil vào và để qua một đêm á thì sáng mai nó sẽ rất là bóng luôn. Cái texture của slime này mình rất là thích tại vì nó rất là dày, clicky nữa. Và các bạn thấy không, bong rất là to luôn. Slime này nó không có được mịn lắm tại vì cái chai lotion của mình gần hết rồi, cho nên là mình không có bỏ vào được nhiều. Slime này các bạn càng chơi thì nó sẽ càng phồng phì lên đấy. Video của mình tới đây là hết rồi. Nếu các bạn thích video của mình, các bạn hãy cho mình một like và một subscribe nhé. Các bạn có thấy một cái chuông bên cạnh không? Hãy nhấn vào đó để nhận được thông báo sớm nhất từ kênh mình nhé. Bye bye mọi người.